Xin chào các anh chị, em là Long. Ờ, Hôm nay thì em làm một cái video nói về cái giá của một dự án mà các anh chị mấy nay em gặp các anh chị thảo luận rất là nhiều. Khi mà bên em mở ra một cái dự án mới thì em thấy có một vấn đề là các anh chị khách hàng hay nói là giá dự án này sao cao hơn so với các dự án khác. Ờ, cái điều này thì hiển nhiên thôi, ai mua sắm cái gì thì cũng so sánh giá trước khi quyết định mua. Nhưng mà em không hiểu là các anh chị có so sánh, có phương pháp hay là như thế nào đó hay không, thì em không rõ lắm. Nhưng mà đôi khi là mới hỏi mà các anh chị đã nói giá như này giá như kia. Thì hôm nay thì em làm một cái video phân tích về cái vấn đề này, để chúng ta cùng thảo luận. Cũng như là các bạn sale cũng vậy, các bạn sale khi khi mà nghe các anh chị khách hàng nói là giá đi cao quá, cái bắt đầu nản không bán hay là này kia, thì em thấy là nó hơi vô lý. Tại vì thường á, theo quan điểm của em, góc độ nhìn của em thì em thấy là cái giá thì nó còn do mình tự đánh giá một phần nữa. Nói chung là yếu tố mà chính thì vẫn là do chủ đầu tư họ quyết định, nhưng còn mình là người mua hay là mình là sale thì mình phải tự đánh giá được là cái giá đó hợp lý hay không hợp lý để mình tư vấn cho khách hàng, hoặc là khách hàng có thể là quyết định mua hay không mua, cũng dựa trên những yếu tố này. Thì nay em làm cái video này để em phân tích về cái cấu thành giá, cái yếu tố để cấu thành giá một dự án để các anh chị cùng tham khảo, cũng như các bạn sale cùng tham khảo coi là giá này nó có hợp lý hay không, để mình tư vấn cho khách hàng nó đúng và mình bán cho nó có lửa. Cũng như là các anh chị là trước khi quyết định đầu tư thì nó sẽ có một cái góc nhìn nó hợp lý hơn. Em không nói là cái quan điểm của em là chính xác 100%, nhưng mà nó chỉ là mang mục đích là đóng góp để các anh chị tham khảo, và các anh chị có thể là nghe hoặc không nghe, các anh chị có thể quan tâm hoặc không quan tâm. Tại vì mỗi người mỗi quan điểm, thì em không thể nào là bắt mọi người theo cái quan điểm của em. Em chỉ muốn là chia sẻ cái quan điểm của em, nhìn nhận từ nhiều yếu tố và cũng như sự hiểu biết của mình, để các anh chị có thể là có thêm những cái thông tin để các anh chị đánh giá tốt hơn. Đầu tiên, em xin phân tích về cái vị trí dự án. Vị trí dự án á, thì cái vị trí dự án nó cũng cấu thành lên cái phần giá của dự án rất là nhiều. Như vị trí dự án của các anh chị là ngay mặt đường hay là trong hẻm thì giá nó đã khác nhau rồi. Rồi cái vị trí mà gần trung tâm hơn thì giá nó sẽ khác so với cái vị trí dự án ở xa. Nhưng mà trung tâm ở đây thì các anh chị nên hiểu theo mình cái trung tâm của cái khu vực đó nó sẽ là như thế nào. Chứ nếu các anh chị lấy cái dự án này mà so với trung tâm quận Nhất, mà trong khi dự án lại ở Dĩ An, Bình Dương, mà so với trung tâm quận Nhất thì nó khá khập khiễng. Hoặc là ở Dĩ An, Bình Dương mà lại so với trung tâm Thuận An, Bình Dương thì nó cũng khá là khập khiễng. Rồi vị trí mà ở Dĩ An, Bình Dương lại so với trung tâm quận Thủ Đức nó cũng khá là khập khiễng. Tại vì căn hộ chung cư thì nó mỗi một vị trí và nó có một cái bán kính phục vụ nhất định. Nếu mà các anh chị mà từ quận Nhất ra đến Dĩ An, Bình Dương thì các anh chị không phải là cái phạm vi phục vụ, trong phạm vi phục vụ đó. Tại vì cái dự án nó không phục vụ tới các anh chị tới quận Nhất. Tại vì cái đó là chỉ là phần giá trị cộng thêm cho các anh chị khi mà mua dự án thôi. Nếu mà các anh chị mua đầu tư thì em nghĩ so sánh vậy cũng không hợp lý. Tại vì đầu tư chứ chỗ nào mình cảm thấy là giá đầu tư hợp lý, vị trí hợp lý, thanh khoản ok
và lợi nhuận ok là mình cảm thấy ok thì mình đầu tư thôi. Chứ còn so sánh giá vị trí này kia thì em thấy nó khập khiễng quá. Nếu như các anh chị so sánh giá với các dự án trong phạm vi đó, em ví dụ bên em đang mở bán cái New Galaxy, các anh chị so sánh giá của bên em so với những dự án tương đồng trong bán kính khoảng 5 đến 10 km tại Dĩ An, Bình Dương thì em ok, em chấp nhận. Và nó phải tương đồng nha, tương đồng về nhiều yếu tố mà em vừa nêu ra đó. Còn ví dụ như nó khập khiễng quá về chất lượng công trình, về chủ đầu tư, rồi về chất lượng bàn giao thì thôi khỏi bàn tới. Tại vì cái đó nó không còn gọi là so sánh giá, cái đó so sánh quá khập khiễng. yếu tố thứ hai Yếu tố thứ hai là uy tín chủ đầu tư. Uy tín chủ đầu tư á, thì tại sao mình phải nói về uy tín chủ đầu tư? Tại vì mình nên mua và nên coi, ở đây em không chê bất kỳ chủ đầu tư nào hết, mà em chỉ muốn nói với các anh chị khách hàng cũng như là các bạn sale để tư vấn cho khách hàng, hoặc là các anh chị mua ở, mình lựa chọn chủ đầu tư nào mà mình cảm thấy an tâm để mình gửi gắm tiền của mình vô đấy. Tại vì sao? Tại vì đây là những dự án chung cư hình thành trong tương lai, và trong tương lai là chắc chắn với anh chị là nó phải rất là lâu và dài, tối thiểu nó phải từ một năm trở lên đó, tối thiểu nó phải 1 năm trở lên thì cái dự án nó mới hình thành xong. Chưa kể là sau này cái chất lượng sau này đó, nên là khi mình lựa, nó không như là cái nhà phố ở bên ngoài. Nhà phố bên ngoài có thể là mình xây lên hỏng thì mình có thể là mình xây lại, hay là mình bán đi, mình mua chỗ khác hay là sao đó. Nhưng mà về chung cư thì các anh chị đa số nó dành cho phân khúc là mình thu nhập nó trung bình khá hoặc là hơi thấp tùy theo dự án và nữa. Còn thu nhập cao thì cũng có, nhưng mà thu nhập cao thì họ lại càng phải chọn cái chủ đầu tư uy tín cao để nó đảm bảo cái tài sản của mình là được như mong muốn. Nên là chủ đầu tư này bán giá cao, chủ kia bán giá thấp là cái điều đương nhiên, tại vì uy tín về chất lượng của họ rất là cao rồi thì họ phải bán theo đúng cái giá thương hiệu của họ đã gây dựng bao nhiêu năm nay. Và thứ hai, nó cái lợi ích để mình chọn được cái chủ đầu tư đúng nó sẽ đi theo sau này, đó là mình an tâm hơn, rồi chất lượng nó tốt hơn, phục vụ được lâu hơn đó. Chứ mình mua mà được 1, 2 năm, 3 năm mà mình đã cảm thấy nó hư rồi này kia, không hài lòng, hoặc là quản lý không tốt hay là gì đó ABCD thì mình cảm thấy là nó không happy đó. Thì hoặc là các anh chị đầu tư đi, mình mua vô những cái dự án mà chủ đầu tư không uy tín, họ làm một thời gian họ không đủ vốn hay là sao đó họ dừng, họ cũng ảnh hưởng đến cái vấn đề mà các anh chị thanh khoản rồi chôn vốn này kia ABC, rồi cũng nhiều vấn đề. Nên là tại sao cũng phải chọn chủ đầu tư là vậy. Yếu tố thứ ba là cái tính pháp lý của dự án. Thì khi mà mua chung cư á, các anh chị thường để ý là cái pháp lý của nó là cái hợp đồng. Cái hợp đồng rồi sau này ra sổ đó. Thì các anh chị để ý cái phần mà đóng ban đầu á, thì thường chung cư là mà để đảm bảo nhất thì là vẫn phải có hợp đồng mua bán, là mua là đảm bảo nhất. Nhưng nếu các anh chị mà đi đầu tư mà mua cái giai đoạn mà ra hợp đồng mua bán rồi thì nó lại là cái lợi nhuận của mình nó đã bị giảm một phần đó. Thì để mà đầu tư mà cái này em không khuyến khích nha, các anh chị tự đánh giá mà anh chị coi là đầu tư giai đoạn nào thì hợp lý nhất. Nếu mình cảm thấy là cái đầu tư của mình thời điểm đó ok thì mình đầu tư, và mình tin tưởng mình đầu tư. Thì cái pháp lý nó sẽ có nhiều giai đoạn ví dụ là đang giai đoạn hoàn thiện pháp lý, nhưng mà thường chủ đầu tư sẽ cân nhắc là đủ khả năng ra được cái pháp lý đó thì người ta mới dám mở bán và cho các anh chị đặt cọc và ký hợp đồng đặt cọc.
thì hầu như nếu các anh độ uy tín của chủ đầu tư đó lớn và đủ làm các anh chị yên tâm thì cái dạng hợp đồng cọc đó cũng khá là ổn. Tại vì cái độ uy tín người ta, các anh chị đánh giá ở cái yếu tố thứ hai em nói, các anh chị đã thấy ok rồi, thì cái phần mà pháp lý đó cũng khá là ok, thì các anh chị yên tâm mua. Đó, thì khi mình mua được cái giai đoạn pháp lý đầu mà đang hoàn thiện hợp đồng cọc thì các anh chị chắc chắn mua sẽ với một cái giá niêm yết nó sẽ khác. Nhưng mà khi mà cái dự án mà ra đến hợp đồng mua bán là pháp lý đã cơ bản là hoàn thiện, chưa phải là 100% các anh chị. Nếu mà nói phải hoàn thiện 100% là phải nhận nhà và nghiệm thu xong thì đó mới là pháp lý 100% hoàn thiện để mới ra được sổ hồng cho mình. Thì cái phần mà cơ bản là 20-30% mà ra được hợp đồng mua bán thì là cũng khá là ok rồi. Đó, thì phần đó là ngân hàng đã có bắt đầu bảo lãnh rồi. Nhưng khi đó mà chủ đầu tư đã có những nhà đầu tư F0, F1, những nhà đầu tư F1 mà đã mua từ hợp đồng cọc hết rồi thì các anh chị khi mà mua từ hợp đồng mua bán thì các anh chị đã mất một phần lợi nhuận. Mình đầu tư thì nếu mình chắc quá thì mình lại không gọi là mình chắc quá thì mình lại không có lợi nhuận nhiều. Giống như là các anh chị đợi hoàn thiện nhà xong xuôi rồi các anh chị mới mua thì thường hầu như là các anh chị mua ở người ta chắc quá thì người ta mới mua giai đoạn đó thôi. Còn các nhà đầu tư F1, F2, F3, F4 là thường người ta phải mua ngay từ đầu, từ lấy trực tiếp từ F0 luôn. Đó thì nó mới có lợi nhuận tối đa. Đó thì đây là nó cũng một phần cấu thành lên giá. Đó, nếu mà chủ đầu tư mở bán giai đoạn mà đã có hợp đồng mua bán đầy đủ và đã xây dựng một phần nào đó thì chắc chắn với anh chị giá nó sẽ cao hơn so với những cái giá mà mở bán ngay từ lúc đang hoàn thiện pháp lý và ký hợp đồng cọc. Đó nên các anh chị cũng cân nhắc coi là tại sao. Đó. Rồi nhiều anh chị tại sao là thấy bên này cao nhưng mà thanh toán lại thấp đó, rồi này kia thì thực ra là do cái một phần pháp lý thôi, nó ảnh hưởng, với lại cái yếu tố thứ tư nó ảnh hưởng vô. Thì cái yếu tố thứ tư thì tí nữa thì em sẽ phân tích. Thì cái phần pháp lý thì về cơ bản là nó cấu thành nhiều lắm về chi phí lắm. Tại vì đôi khi là đi xử lý một cái vấn đề pháp lý mà đang vướng mắc với các cơ quan rồi tiền thuế này kia rồi ABCD các kiểu thì cái giá thành nó cũng mang tính quyết định, ảnh hưởng rất là nhiều từ cái pháp lý này. Yếu tố thứ tư là tiến độ dự án. Thì cái tiến độ dự án nó cũng quyết định một phần giá nha các anh chị. Giả sử nếu chủ đầu tư bán rẻ hơn cho các anh chị thì đổi lại các anh chị phải đóng dài hơn để các nhà đầu tư họ sẽ dùng cái tiền của các anh chị đầu tư vào một vấn đề khác để mang lại lợi nhuận tối đa, để bù cho những cái khoản mà bán giá thấp hơn, định giá thấp hơn cho các anh chị. Đó thì họ mới dám bán giá như vậy. Còn nếu như tiến độ mà ngắn hơn, chắc chắn các anh chị phải bán giá cao hơn để làm sao mang lại cái thu lại được cái chi phí và cũng như cái lợi nhuận hợp lý để nuôi sống công ty của họ. Chứ không có ai mà bán lỗ cho các anh chị hết đó. Đó nên người ta phải tính toán cái vấn đề. Giả sử như các anh chị đi vay ngân hàng, các anh chị mua thì khi các anh chị bán, các anh chị cũng phải tính cái chi phí mà vốn anh chị bỏ ra, rồi chi phí lãi ngân hàng trong thời gian bao lâu, rồi số tiền có các anh chị kiếm được bao nhiêu. Đó, chứ không có ai mà mua giá vốn, bán giá vốn cho các anh chị cả. Thì cái yếu tố tiến độ thanh toán cũng rất là ở đây nó cũng quyết định ở đây rất là nhiều. Nên là tại sao mà cái dự án nó kéo dài khoảng 3-4 năm mà các anh chị đóng tới 95% hay là đóng một lần luôn này, các anh chị được giảm tới 30-40%.
tại vì cái tiền đó các anh chị đưa chủ đầu tư mang đi đầu tư thì cái lợi nhuận đó họ sẽ chia lại cho các anh chị đó, thay vì các anh chị gửi lãi ngân hàng rất thấp đó, thì cái giá nó đã tính trên cái vấn đề đó rồi. Nếu như cái trường hợp mà các anh chị đóng một lần mà các anh chị trả tiền từ thì các anh chị lại lợi ở vấn đề là thời gian trả góp. Thì cái đồng tiền của chủ đầu tư nó bị giam lại rồi mất giá này kia, tại vì nếu mà đóng nhanh quá, đóng nhiều quá thì các anh chị ngộp, các anh chị lại không mua đó. Các anh chị muốn là đóng giãn ra, dài ra thì đồng tiền của chủ đầu tư nó lại bị mất giá, thì đôi khi là họ phải tính toán cân đối hợp lý làm sao là cái thời gian đóng như vậy rồi cái giá như thế nào thì hợp lý để bù lại cái khoản lãi ngân hàng hay là chi phí cơ hội hay là trượt giá đó. Nên là cái tiến độ thanh toán nó cũng ảnh hưởng đến cái giá thành của chủ đầu tư rất nhiều. Nên là các anh chị đừng so sánh mà khi mà chưa có đánh giá về cái yếu tố này so với giữa các dự án với nhau. Cái yếu tố thứ 5 là chất lượng công trình. Cái chất lượng công trình ở đây á, thì các anh chị cũng phải coi là cái này thì nó cũng liên quan đến uy tín chủ đầu tư nha các anh chị. Thì cái chất lượng công trình thì các anh chị cũng có phải coi cái chủ đầu tư đó trước giờ xây dựng là cái chất lượng công trình bàn giao như thế nào, có đúng như danh mục vật tư ban đầu ký hợp đồng hay không. Thứ hai là làm đường nét rồi từ chi tiết có đẹp hay không, có ok hay không đó. Nên là cái chất lượng công trình đó, rồi tiến độ xây dựng công trình có đúng đảm bảo so với cái tiến độ mà chủ đầu tư đưa ra hay không. Nên cái đó cũng là một phần chất lượng công trình, tại vì chất lượng công trình đảm bảo thì nó sẽ đảm bảo cái việc anh chị nhận nhà nó đúng hạn và nó ok hơn. Còn chất lượng bàn giao trang thiết bị này kia nó đúng thì nó đảm bảo là cái vấn đề là cái giá ban đầu định giá nó đúng so với những cái danh mục vật liệu người ta đã đưa ra đó. Thì cái giá thành của danh mục vật liệu nó phải các anh chị tính đi, ví dụ dự án là 3-4 năm thì 3-4 năm sau mà người ta đã thẩm định được cái giá danh mục vật liệu của 3-4 năm sau, người ta mua người ta bán cho anh chị thì nó cũng là một vấn đề hợp lý. Còn ví dụ như giờ chủ đầu tư mà họ không có kinh nghiệm trong chất lượng công trình á, họ định giá là bây giờ ví dụ như là có về cái phần nội thất trang bị cho căn hộ của anh chị khoảng 300 triệu thôi, nhưng đến lúc mà họ làm, họ thi công, họ thấy là cái giá nó đội tới 500 triệu họ lỗ, thì họ sẽ tìm cái danh mục vật liệu nào đó mà nó rẻ hơn, nó không đúng, nó cũng thi công vào trong cái dự án thì các anh chị là người thiệt chứ ai là người thiệt. Nên là các anh chị cũng nên coi lịch sử các chất lượng các công trình mà chủ đầu tư đó đã thực hiện. Nên là tại sao cái giá thành của các ông nó khác nhau là ở chỗ, ví dụ như là ông đó ông chưa có kinh nghiệm thi công nhiều dự án thì cái phần định giá của ông chắc chắn nó không thể nào chuẩn bằng cái ông mà thi công 20-30 dự án rồi, thì cái việc thẩm định giá nó sẽ chuẩn và nó hợp lý. Thì các anh chị mua nó không bao giờ, cho dù giá mình thấy là cao hơn những ông kia nhưng mà nó vẫn đảm bảo là cái chất lượng công trình thì nó đảm bảo hơn. Còn ví dụ như những ông mà không có kinh nghiệm nhiều, ông thẩm định sai là sau này nó sẽ ảnh hưởng đến tiến độ dự án, nó chưa kể là rủi ro cho các anh chị nhiều hơn. Cái vấn đề nó ở đây nó là rủi ro, nó sẽ ảnh hưởng đến cái rủi ro mà khi các anh chị mua bán thôi, đầu tư nó cũng như ở mình phải chờ mà, thì cái rủi ro sau này nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều đó. Nên là chất lượng công trình mình cũng nên phải coi là chủ đầu tư đó nó như nào, nó ok không, rồi nó đó, mình coi được trước thì nó sẽ khá là ổn. Rồi cái vấn đề thứ 6 ở đây là cái giá trị cộng thêm. Thì cái giá trị cộng thêm ở đây các anh chị có thể hiểu nó là những cái gì. Em giả sử như cái diện tích quỹ đất của một dự án thì cái này nó là một phần thôi. Thì đôi khi là các chủ đầu tư họ thấy cái đất của mình nó tiềm năng quá, họ xin thêm quy hoạch cho cái mật độ xây dựng nhiều hơn hoặc là xây dựng cao hơn để mình khai thác
tối đa lợi nhuận. Đó, nên là cái giá trị cộng thêm này các anh chị phải đánh giá là mật độ xây dựng. Đó, mật độ xây dựng là ví dụ như là trong cùng một quỹ đất đó, ví dụ như ông này ông quỹ đất là mặt đường, quỹ đất ông ít nhưng ông xây cao tầng lên bán ra rẻ hơn cho các anh chị, nhưng mà nó lại không có cái độ rộng đó, độ thoải mái gò bó, rồi các anh chị thấy nó không được. Sau này các anh chị vô ở hoặc đầu tư mà cái vị trí nó đắc địa quá thì ok, cái đó là cũng một yếu tố để mình lựa chọn để mình đầu tư rồi. Nhưng mà xây mật độ dày quá, bí quá thì khách hàng họ sẽ cũng cân nhắc, tại vì ở sống mà họ cũng cân nhắc về cái chất lượng cuộc sống. Ví dụ như mà cái mật độ xây dựng một dự án mà lên tới 60-70% thì chắc chắn với anh chị đó là dạng nhà ở xã hội thôi, chứ không thể nào mà là chung cư cao cấp hoặc là trung cấp được, mật độ xây dựng quá dày. Đó, còn chung cư đúng chung cư chuẩn thì nó phải có mật độ xây dựng 30-40%. Đó, thì nó có thêm là những cái tiện ích như công viên, hồ bơi, rồi tiện ích chung nhiều thì nó sẽ thoáng. Chứ san sát thì thôi, chứ cái đấy nó không phải là giá trị cộng thêm cho dự án nữa, mà cái đấy là các anh chị chỉ chọn về cái yếu tố vị trí thì nó chỉ một phần thôi. Vị trí thì nó tiện lợi thì có thể là các anh chị cũng happy, nhưng mà nếu mà đối với những khách hàng mà mua để ở họ quan tâm về chất lượng cuộc sống hơn thì các anh chị lại khó bán cho những người đó. Mà đầu tư thì mình phải làm sao mà lựa chọn sản phẩm phù hợp để mình dễ bán. Đó, nên là cái giá trị cộng thêm là về quỹ đất, mật độ xây dựng, hoặc là những cái tiện ích nội khu, ngoại khu, nhưng mà chủ yếu nội khu. Ngoại khu thì có thể là các dự án quanh nó cũng trong cùng một khoảng cách thì họ cũng có thể dùng ngoại khu đó rồi. Chủ yếu nhất vẫn là nội khu. Nội khu đó có nhiều tiện ích ok và hợp lý không, và nó đảm bảo cái cuộc sống của người ta hay không. Chứ anh chị mua vô cái quỹ đất hẹp quá, ở dưới nó không có trung tâm thương mại, nó không có trường học, cũng không có công viên, thì các anh chị phải đi ra ngoài, mỗi lần gửi xe ra rô hay là gửi xe đi ra đi vô thì các anh chị thấy rất là khó chịu mà cũng ngại đi. Rồi hoặc là xung quanh mật độ xây dựng nó sát nhau quá mà các anh chị mua phải những cái tầng trung tầng thấp mà kế bên có những cái tòa nhà khác, rồi những chung cư khác nó tránh, rồi các anh chị khuất rồi bí rồi nóng là cũng khó chịu, rồi sau này mua bán lại nó cũng rất là khó. Nên là cái giá trị cộng thêm này các anh chị cũng phải quan tâm. Nên tại sao là em để những cái này nó ở dưới cuối, tại vì nó cũng chỉ là một phần thôi. Nhưng mà cái giá trị cộng thêm này tại vì các anh chị mà khi đánh giá về một dự án, các anh chị ít đánh giá về phần tiện ích lắm. Cái đó có, nhưng mà nó là một phần thôi. Đa số các anh chị để ý về cái vị trí, rồi khu vực đó dân có đông hay không, rồi thanh khoản đó. Chứ nhưng mà khi mình đánh giá về giá một dự án mình cũng nên để ý những cái vấn đề này, thì vấn đề này nó cũng ảnh hưởng rất là nhiều đến cái giá. Tại vì khi mà một cái quỹ đất rất là lớn, mình bỏ tiền, chủ đầu tư bỏ tiền ra mua và đóng thuế rồi này kia rất là nhiều, nhưng mà giá thành căn hộ bán rẻ quá thì cũng không thu lại được, hoặc là xây tầng thấp quá để đảm bảo cái mật độ xây dựng thì cũng không khai thác được tối đa cái lợi nhuận đó. Như nhiều dự án em thấy là quỹ đất rất là nhỏ mà xây tới 30-40 tầng luôn, thì các anh chị nghĩ coi cái việc mà đi lại thang máy cũng như là xuống sử dụng các tiện ích chung thì các anh chị cứ cảm giác đi cái hồ bơi mà có 1000 mét vuông mà cư dân tới 3-4 ngàn xuống thì hoặc là 1000 mét vuông mà 1000 người xuống thì cũng đã thấy mệt mỏi rồi đó. Nên là cái tiện ích chung nó cũng quyết định một phần rất là nhiều nha các anh chị. Đó, hoặc là công viên mà cái quỹ đất nhỏ quá, công viên không có nhiều hết mà cả ngàn cư dân xuống, chờ thời tiết nóng quá hay gì đó là xuống là cũng mệt mỏi luôn á. Hoặc là gửi xe này kia nữa, gửi xe mà nhỏ quá rồi, tại vì quỹ đất không có thì người ta đâu có diện tích để mà làm gửi xe, mà người ta không muốn bỏ ra thêm 1-2 tầng nữa để làm tầng gửi xe cho các anh chị thì các anh chị cũng là thiệt thòi, thì cái giá nó sẽ rẻ hơn đó. Tại vì các anh chị chấp nhận
giá rẻ thì anh chị phải chịu những cái điều đó thôi chứ làm sao mà, tại vì ngay ban đầu người ta đã show những cái vấn đề đó ra mà các anh chị không không quan tâm đến những cái yếu tố đó mà các anh chị đánh giá. Nhưng mà đến lúc mà ở rồi thiếu chỗ này kia các anh chị lại ý kiến. Ví dụ như nó cho mỗi hộ một chỗ độ xe ô hơi, một chỗ độ xe máy thôi, thì lúc hết suất rồi các anh chị phải đi ra ngoài. Tại vì em có gặp những cái trường hợp mà chung cư là hết suất để gửi xe, các anh chị phải đi ra ngoài kiếm một nơi gửi xe khác để các anh chị gửi rồi đi bộ cho chung cư. Đó thì cái này nó ảnh hưởng rất là nhiều, khi người mua họ sẽ lựa chọn rất kỹ, nên các anh chị đầu tư hay là các bạn sale mà tư vấn cho khách hàng thì cũng nên coi những vấn đề này để tư vấn cho các anh chị khách hàng mua làm sao cho nó hợp lý. Đó thì đây là cái phần phân tích về giá của một dự án trước khi mình đánh giá để mua hay là để mình đầu tư, thì mình nên coi những vấn đề này chứ. Mình vừa nghe giá bao nhiêu triệu mét vuông là mình nhảy vô mình chê ôi giá này cao quá, giá này cao hơn dự án này, cao hơn những cái kia, nhưng mà trong khi các anh chị không so sánh coi cái dự án này với dự án kia nó khác nhau như thế nào. Thì đấy là trong quá trình em làm em gặp nhiều anh chị cũng như các bạn sale hay nói như thế, thì em làm video là em phân tích để các anh chị cùng nắm, các bạn cùng nắm. Nếu các anh chị thấy hay, thấy hợp lý, hoặc là các anh chị không hài lòng thì các anh chị có thể là comment ở dưới video này của em để chúng ta cùng thảo luận thêm nhé.